Okay, biology time. Let's do today. What kind of system is that? Immune system. Let's do immune system, and then later we will do reproductive system. Okay. Now, so when we talk about immune system, we have to talk about what it does. Okay, what does the immune system do? It protects the body. It protects the whole body against disease-causing pathogens. Pathos means bệnh, disease, and gen means sản sinh ra, generate, những cái thứ mà sản sinh ra bệnh, pathogens. So basically, it protects the whole body against disease-causing pathogens. Like for example, what? Bacteria. Actually, it's foreign bacteria, những cái con vi khuẩn ở bên ngoài nhưng chứ không phải là bên trong cơ thể sẵn có nha. Because we have a lot of bacteria living inside our intestine. It helps us. Those things help us. Okay. Those are beneficial bacteria, những cái vi khuẩn có lợi. But what I'm talking about is foreign bacteria, which is bad for the body. Những cái vi khuẩn bên ngoài vào nó sẽ có gây hại cơ thể, còn mấy con mà beneficial bacteria nó sẽ những vi khuẩn có lợi. Nó khác. Okay, foreign bacteria, viruses, pyrogens, hydrogen or pyrogens. Pyros means ngọn lửa, the fire, or inflammation, or it's gây sốt. It causes fever. Pyrogens are the thing that can cause fever. Nó có những cái thứ từ bên ngoài mà có thể gây ra sốt cho cơ thể. Ví dụ như là khi em nhập vào một số cái loại protein mà nó lạ lùng á, ví dụ như ăn hải sản, ăn những cái đồ mà nó lạ lùng vô á, nó có thể gây phản ứng dị ứng, và trong phản ứng dị ứng nó có thể gây sốt nha. So basically, pathogens are things that can cause fever. Things that can cause fever, like for example, if you eat seafood or something that is very foreign, very weird, very strange, that your body has not been exposed to before, cơ thể chưa được tiếp xúc với nó bao giờ cả. It can cause allergy, and allergy can cause fever. Okay, sometimes. What else do we have? We have helminths. It's a parasite. Basically, helminths are parasites. I think it's better to use the word parasite. Những cái con ký sinh, parasites. Mấy con ký sinh, and so on. A lot of things, okay? Nói chung là nó bảo vệ cơ thể khỏi bất kỳ cái gì mà không phải của cơ thể, hoặc là không giúp cho cơ thể. In general, the immune system protects the body against anything that is not the body, or does not belong to the body, or does not help the body, okay? So, that's the main function. Đó là cái chức năng chính của nó. Sometimes the immune system doesn't work as it should. Đôi khi hệ miễn nhiễm không hoạt động đúng như mong muốn thì nó sẽ gây rất nhiều vấn đề, tại vì nó tấn công chính cơ thể luôn.
Sometimes the immune system, they attack the body itself and could be very dangerous. But that is other cases that we will talk about later. Now, so there are two types of immune responses in the body. Có hai loại hồi đáp miễn nhiễm cơ thể. There are two kind of immune responses in the body. The first thing is innate immune response. Innate immune response. Innate means you are born with it. Bẩm sinh. Nó gọi là cái phản ứng miễn nhiễm bẩm sinh đó. Innate immune response. So basically, very fast, or you can call them immediate, ngay tức khắc luôn. But it deals with common or common bacteria, easy to deal with bacteria. Common easy bacteria and foreign things. Những thứ nào mà nó nằm ở ngoài cơ thể hoặc là foreign things. Anything foreign, okay? And easy to deal with bacteria. Like for example, some bacteria can be easily dealt with. Một số loại vi khuẩn có thể được dễ dàng đương đầu với bằng cái innate immune response này, ngay tức khắc thôi, nó bị giết chết thôi. Like very immediately, it can be killed. It deals with or it kills common easy bacteria or foreign things, okay? Nó giết chết thôi. Okay. And it doesn't take time, of course, it doesn't take time to develop, it's very fast. It doesn't take time to develop. Những âm 2 nha. Cái từ này lúc nào cũng những âm 2 đó. Develop doesn't take time to develop. But then it only deals with common easy bacteria and foreign things. It cannot deal with more advanced bacteria or more advanced things, you know. Cannot deal with. Nó không thể đương đầu với những cái mà nó phức tạp hơn, những cái mà nó cao cấp hơn. Cannot deal with more advanced bacteria, viruses, parasites and things, etc. Nó không thể đương đầu với mấy cái mà nó tiến hóa hơn, mạnh hơn hoặc là nó cao cấp hơn thôi nha. Okay, just a moment, I'm going to turn on the light. Okay, now, so the other ones are acquired. Cẩn thận phát âm nha, có y ngắn r này, ir này, ir là iron. So acquired. So it's acquired immune response. Này những âm đều ghi âm ghi hết.
acquired immune response. Nó gọi là phản ứng miễn nhiễm mà cao cấp hơn. Acquire means you get it, nhận được. Tức là mình nhận được thông tin đó xong mình xử lý nó tốn thời gian. So it means that you acquire information about something that is so advanced that you will deal with it. You find a way to deal with it, but take time, you know. It's not innate, okay? Acquire immune response. Nó gọi là phản ứng miễn nhiễm thứ cấp hay cao cấp gì đó. So it's much more advanced than this one, of course. So it is. It takes time. It takes time. Can be 3 to 5 days or more. 3 to 5 days or more to develop it. Nó có thể tốn thời gian cỡ 3 đến 5 ngày hoặc hơn để mà phát triển nha. Cho nên một số cái loại nhiễm khuẩn á, nhiều khi á, nó tốn đến mấy ngày nó mới hết lận, hoặc là nhiều hơn. So some kind of infections like throat, nose infection, sometimes it takes like a week or a few days or even more for the body to deal with it, okay? But some infection, the body can deal with immediately. Immediately you have this one. But sometimes the bacteria or the pathogens are so strong or so advanced, you need time for the body to deal with it. Okay? Đôi khi có những con nó kinh quá thì phải tốn thời gian hơn để cơ thể đi đương đầu với nó. Okay. So takes time to develop. Oh yeah, this one doesn't have memory. No memory. The body has a way. Nó sẽ làm cho nó viêm nhiễm lên, sốt lên, nó tăng cái nhiệt độ lên, cho mọi thứ nó nhanh lên, phản ứng hoạt nó nhanh lên, để cho với lại làm cho sốt lên, sưng lên, để cho mấy cái tế bào mạch máu nó sưng lên thì là máu với lại cái hệ miễn nhiễm nó kích hoạt nhiều hơn, nó sẽ đi được đến cái nơi bị nhiễm trùng tốt hơn, lẹ hơn. So the body actually has a way to make the whole immune response faster. That is inflammation. You know inflammation, right? Inflammation. Sự viêm lên, sự viêm nhiễm. So basically, by inflammation, it causes the blood vessels to get bigger. The blood flows easier. Dòng máu nó chảy lẹ hơn, nhanh hơn, dễ hơn. And the immune system are activated faster. The white blood cells of the immune system can arrive at the place that the bacteria are faster, easier. Những tế bào bạch cầu á, white blood cells của cái immune system nó sẽ đến tới cái nơi bị nhiễm trùng lẹ hơn, đương đầu, nhưng mọi chuyện nó dễ dàng hơn, lẹ hơn thôi chứ không dễ dàng hơn đâu. It's just faster, it's not easier. However, that is the only way the body can deal with it. That's the only way the body can help. Okay. Everything takes time. Okay. Mọi gì cũng phải tốn thời gian thôi. The body actually is a wonderful machine, but it's not perfect. Cơ thể người mặc dù là một cái cỗ máy rất là tuyệt vời nhưng mà nó không phải perfect, không hoàn hảo và không thể nâng cấp được. Cannot be upgraded. Well, maybe it can be upgraded, but we are waiting for that technology. Like for example, I can upgrade my arm. I can get like a augmentation, you know, like robotic arm.
Có thể có một cái cánh tay điện tử, cánh tay robot này. Well, it's a new thing now. Anyway, when I talk about innate immune response, it's very fast. It does take time to develop, but it has no memory. Okay, nó không có nhớ được là nó đánh nhau với con gì. It doesn't remember what kind of bacteria it's dealing with. Okay, it's just very generic. Very generic. Rất là generic. Chung chung. Nó rất là chung chung bình dân. Chung chung lắm. Rất là chung chung bình dân lắm. Con gì nó cũng đương đầu đó, nhưng mình không nhớ con nào hết. It's like this innate immune response, it doesn't have memory, it doesn't remember anything, okay? So it's very generic. It deals with everything, but it doesn't remember anything. Okay? Now, so acquired immune response is specific. Nó cụ thể nha. It's very specific. Cụ thể. And it takes time, so it's not fast, of course. It takes time, specific. It has memory. Has memory, okay? So the next time you get infected with the same bacteria, the body remembers it. So we can deal with it much faster and easier. Cho lần sau mình nhiễm khuẩn với chính cái con đó luôn, thì cơ thể sẽ đương đầu với nó rất là nhanh luôn. So the next time, body can with the same and deal with the same pathogens quicker. Deal with the same pathogen quicker and more efficiently. Đương đầu với cùng một con một cách hiệu quả hơn, lẹ hơn nữa. Nó giống như súng ống sẵn sàng mà mày tới nó liên tục bắn chết. It's like the weapons are all ready. If the same bacteria comes in, it's gonna die very quickly. Cái này cũng chính là cái mấu chốt của chuyện vaccine, tiêm vaccine. Acquired immune response is also the target of vaccination. It's the target of vaccination. Vaccination. Nó là cái mục tiêu của cái chữ vaccination là tiêm ngừa vaccine. So when we vaccinate a patient or someone, we are introducing a part of the pathogens that cannot cause disease, but it will activate the acquired immune response. So the acquired immune response will remember that bacteria the next time you get infected. Khi mình tiêm vaccine vô á, nó là cái gì, tiêm gì? Nó chỉ tiêm một cái phần mà bất hoạt hoặc một cái phần không gây bệnh của một cái con vi khuẩn hay cái virus nữa, con vi khuẩn nào đó. Tiêm cái phần không gây bệnh nha. Giờ cái người bệnh thì lúc đó đương nhiên là nó sẽ sốt lên nhẹ, xong rồi 1-2 ngày hết à. Just like you will have fever for 1 or 2 days maybe, but very slight fever. But your acquired immune response will remember. So the next time when you deal with the real pathogens, it will be very easy for your body. The same thing happened to COVID vaccine, you know. It's a target of vaccination. Now,
So because it's specific, because it's very specific. So like for example, it deals with COVID, but there are many strains of COVID, you know. Có nhiều cái chủng COVID. So let's say we have Delta COVID strain. If you have vaccination against it, if you get like Delta again, no problem for you. But if you get Omicron or Omega or whatever it's called, you will still get COVID, okay? Because why? Acquired immune response is very specific. It will only deal with the Delta. Maybe it will help you against the other strain, but nothing can be assured. Không có gì chắc chắn được đâu. Nhưng mà nó vẫn có thể giúp em chống lại một phần nào đó những con khác. Nó specific mà, chứ nó đâu có phải đại chúng đâu. It's specific, it's not generic, okay? So it's just an example. You have to understand how it works, okay? Now, what else? It deals with more advanced pathogens. Nó đương đầu với những cái con pathogens mà cao cấp hơn. More advanced pathogens. Okay. And of course it has memory. Cái này quan trọng phải nhớ. You have to know that it has memory, okay? Now, so what helps the immune system? Điều gì giúp đỡ cho cái hệ miễn nhiễm này nó hoạt động tốt? So what helps the immune system? Basically, we have there are white blood cells. Không, cái nó là bạch cầu. White blood cells. There are white blood cells. There are proteins as well. C protein, nó gọi là C proteins. And there are antibodies. Kháng thể. There are antibodies in the blood. C proteins. But now we don't learn much about C protein now. Nó chỉ là những protein nó lơ lửng trong máu, nó giúp hệ miễn nhiễm thôi. It's just the proteins of the body floating in the blood to help the body, okay? Okay, white blood cells. We also call them leukocytes. Leuko là màu trắng nè. Leuko means white. Leukocyte. Cyte means cell. Tế bào trắng. Leukocyte. Well, there are many types of white blood cells, okay? So there are let's talk about macrophages. Đại thực bào. Macrophages. Đại thực bào. Macro là lớn này. Macro means very big. Phages mean to eat. To eat. Ăn này. Macro means big. Okay? Cái tế bào rất là to lớn mà nó ăn những cái tế bào khác. Macrophages is like very big cells that can eat other cells. Đại thực bào. We have macrophages. We have monocytes. Monocytes. Trong tiếng Việt nó gọi là bạch cầu đơn nhân á. Bạch cầu đơn nhân. So basically, there's only there's only one nucleus in this kind of cell. Cái tế bào này nó chỉ có một cái hạt nhân nucleus thôi. Monocytes. We have
Eosinophil, whoever knows, basophil, eosinophils, eosinophils, nó gọi là bạch cầu tính toán, hay là bạch cầu ưa axit á, Eosinophils, like it's acidic, okay? Acidic. We have what else? Basophils. Nó gọi là bạch cầu ưa kiềm. Kiềm tức là bazơ á. Basophil, it's basically basic. Eosinophil is acidic, okay? Một cái acid, cái bazơ. And we have the last one is neutrophil. Nó gọi là bạch cầu trung tính. Bạch cầu trung tính. So neutral, you know, neutral. Trung hòa, trung tính. What time is it? Okay. I have stood for like half an hour. Okay, good. I'm just seeing how many calories I have burned. Okay, anyway. Neutrophils. Okay, these are belong to innate immune response. Nguyên cái đống này thuộc về innate nha. The whole thing here belongs to innate immune response. So what does macrophages do? Macrophages eats bacteria and infected cells. Nó ăn mấy cái tế bào mà đã bị nhiễm khuẩn hoặc là bị nhiễm trùng, và nó ăn những con vi khuẩn bên ngoài, nó cứ tới và ăn thôi. Just come and eat. Macrophages. Neutrophils, what does it do? Neutrophils are like marines, like soldiers. Neutrophil giống như là binh nhì, binh nhất vậy đó. Nhào tới và đánh thôi. They just come and then fight. Neutrophils runs. Basically, like neutrophils arrives at the infected sites and neutralize the infected site and neutralize bacteria. And neutralize bacteria. It dies in the process. Nó sẽ chết trong cái quá trình đó. It dies in that process. Nó giống như cảm tử quân đó. It's like it comes there and then fight and die there. So the whole things will be eaten up by macrophages. Nguyên một cái đống mà sau khi mà nó ăn xong nó chết, nó nằm ở đống đó sẽ bị ăn bởi con macrophages, nó dọn dẹp. Okay. Little is known about monocyte. Thực sự rất ít thứ biết về cái monocyte này. We're still seeing why it's even there. But eosinophils deal with parasites. Parasite. Cái này nó đương đầu với bạch cầu mà ưa axit, nó sẽ đương đầu với những con mà ký sinh. Eosinophil will deal with the parasites. So basically, in a blood test, trong một cái bài test, blood test thử máu á, if you see eosinophil going up, you know that there's a parasite. Biết ngay là có con gì đó nó ký sinh. Well, depending on the level of these things in the blood, you can know what is the reason, right?
dựa vào level của mấy cái thứ này mình sẽ biết được là cơ thể nó bị cái gì. Đôi khi nó là đa nhiễm nhiều thứ chung với nhau cũng rất khó để nói. Sometimes it's multiple infections, multiple, infections. It can be hard to tell. Anyway, eosinophil deal with parasites. Basophil, I think I remember it deals with allergy. It has a role in allergy. Nó có một cái vai trò gì đó trong cái chuyện mà dị ứng nha. So it has a role in allergy. So all of these things plays more or less some roles, okay? But neutrophils and macrophages are the most abundant. Cái neutrophil là nhiều nhất nè, macrophages nhiều nhì nè. Okay, all these 5 things belonging to innate immune responses. Okay? And we also have other kind of cell. We have T cell. We have T cells and we have B cells. Đoán xem cái chữ T chữ B từ đâu ra? Can you guess where the T and B come from? T actually come from the word thymus, tuyến ức á. Suggesting that the thymus is where the T cell become mature. Đó là cái nơi, cái tuyến ức là cái nơi mà cái tế bào T cell á, nó trưởng thành. And the B actually stand for bone marrow. Okay? Tức là suggesting that the B cells mature from the bone marrow. Nó sẽ trưởng thành trong cái tủy xương. Okay? Well, there are two main types of T cells. Thực sự này là trong sách giáo khoa nó như vậy thôi nha. Trong thực tế hàng trăm loại. And in practice, in reality, we are fighting more and more types of immune cells each year. So these are just like a very, how should I say, icing on the cake. Nó chỉ là cái lớp mà phủ đường lên trên bánh, trên cái bánh thôi. Tức là sao? Nó chỉ mới là cái tảng băng, cái phần nổi tảng băng. Just an English way to say it. Okay, anyway. T cells, we have T helper cell. T helper cell has a CD4 plus on its surface. Nó có một cái protein ở trên bề mặt của nó tên là CD4 plus. CD4 cạnh, CD4 plus. It's a protein that tells what kind of T cell it is and what it does. And we have cytotoxic T cell. Cytotoxic T cells. Oh, this is CD8 plus. Cytotoxic means it's toxic for the cell. Nó gây hại, nó rất là độc hại với lại những tế bào. So cytotoxic T cells, what does it do? Cytotoxic T cells causes infected cell to die. To undergo cái program cell death, cái gì mà gọi là cái sự mà lên chương trình cho tế bào nó đúng muốn nói chết rồi là gì ta không có tiêu rồi. I forgot what is that called. Program cell death.
Can you check this phrase, please? Program cell death. There must be a name for it. Infected cells undergo program cell death. Apoptosis. Apoptosis. It's called apoptosis. Apoptosis hay apoptosis. Nói chung là nó làm cho nó nói là tế bào mà bị nhiễm rồi, thôi đi chết đi. It's like it tells the infected cell to go and die. It's like that's what happened. Cytotoxic T cells, T helper cells actually aid the whole immune system. Aid the whole immune system to identify advanced pathogens. To identify advanced pathogens. Nói chung là T helper nó sẽ giúp đỡ nguyên cả một cái hệ miễn nhiễm luôn để nó tìm ra được, giống chỉ điểm đó, là đâu là có con vi khuẩn, đâu là chỗ cần phải đấu, phải chiến đấu. It's like it tells the whole immune system where to fight, what to fight and where to fight and how many. Nó giống như là ông chỉ huy vậy đó. It's like the general of the whole army, giống như ông đại tướng của nguyên cái quân đội đó. Tells your army where to fight, when to fight, how many and how to fight. Nó sẽ nói cho nguyên cả hệ miễn nhiễm là chừng nào quánh ở đâu, quánh như thế nào, bao nhiêu người. Like that. T helper cell at the whole immune system to identify advanced pathogens. It also remembers too, and it helps memorizing pathogens. Nó cũng làm nhiệm vụ là giúp nhớ những cái con pathogen nữa. Nó làm vụ nhớ pathogens. And also it tells the B cells it helps memorizing pathogens, and it tells B cell to produce antibody. Nó nói cho tế bào B cell biết là ok, bây giờ tôi nhớ đó, cái chủng đó, ok, tạo kháng thể đi. It just tell the B cells to okay, this is how the enemy looks like, okay? Produce antibody against the enemy. Bây giờ kẻ thù nhìn vậy đó, ok, cấu hình vậy đó, bây giờ tạo kháng thể đi, nói B cell vậy đó. Second. Nothing. So basically all these two belong to acquired immune response, okay? So these five belonging to innate, but these three belonging to acquired, okay? Anything else? Okay, so B cells, what does it do? B cells are clusters of cells that will undergo differentiation. Differentiation nó gọi là sự biệt hóa. Sự biệt hóa tức là sao? Là nó sẽ tiến hóa đến mức mà đặc biệt mà chỉ sản xuất cái đó thôi. So differentiation means like it will develop
to the stage that it will only produce that specific antibody, okay? And doesn't produce generic thing, it just produces one specific thing. Nó chỉ sản sinh có một cái thứ cụ thể lắm thôi chứ không có sản sinh đại trà. Nó tiến hóa lúc đó đó. Differentiations to produce very specific antibody, very specific antibodies, and release them into the bloodstream. Tạo ra được những cái kháng thể rất là cụ thể luôn và thả chúng vào trong cái dòng máu chảy thôi thì nó tự động mấy cái antibody đó làm gì. So the antibodies will, what does it do? So the antibodies will find and attach. Will find and attach. Will find and attach themselves to appropriate antigens, kháng nguyên. Nó sẽ tìm và nó đính bản thân nó vào những cái kháng nguyên phù hợp ở trên những cái tế bào. They will attach themselves to appropriate antigens on the surface. On the surface of cells. Cells here can means like body cells or bacteria cells or any kind of cells, okay? Tế bào đây có thể tế bào vi khuẩn, tế bào con người, tế bào gì đó. Nó đều có cái kháng thể bên trên cái bề mặt tế bào. Nó là những cái protein nhỏ nhỏ xinh xinh. Nó giống như địa chỉ vậy đó. So antigens are basically the address of the cell. Every cell has a lot of antigens. However, the appropriate antigens will be attached by appropriate antibodies. Mỗi tế bào đều sẽ có những cái kháng nguyên nhất định, nhưng mà chỉ có những kháng nguyên mà phù hợp nó mới gắn vào với lại những cái kháng thể phù hợp thôi. And then the immune response can be triggered. Okay. Nó tìm và nó đính vào những cái kháng nguyên trên cái tế bào, bề mặt tế bào, và sau đó thì nó giống như là chỉ điểm rồi đó. Kẻ thù nằm đây, tôi bắt được nó rồi, xử nó đi. It's like the enemy is here, I got it, but tells the other cells to go and deal with it. Nó giống như là dân quân vậy đó. Bắt được ăn trộm thì dân quân phải chờ công an tới. It's like nó giữ thôi chứ nó không có làm gì hết. So basically, the antibodies are just find and attached to the foreign substances, foreign things, bacteria, for example. And then it tells the immune system that the enemy is here, come and get him. Nó giữ thôi, xong rồi nó kêu bắt công an. It's like that. You have to understand that. And then the immune responses can be triggered, okay? We have a lot of antibodies in our blood. Chúng ta có rất là nhiều cái kháng thể, nó cứ trôi lơ lửng trong máu. Hàng trăm triệu, hàng tỷ kháng thể, like million or to billions of antibodies in the body. Okay, and then C proteins are the things that we don't talk much about now, but it helps the immune responses somehow. Science is still
doing research about C proteins, okay? Vẫn còn đang nghiên cứu về cái C protein này, người ta chưa biết được nhiều lắm đâu. Okay. Anyway, so these are things that floating in the blood, okay? Đây là những thứ mà nó cứ lơ lửng ở trong máu á. So we have two types of immune responses. But these are the things that float in the blood, okay? Đó, hai cái phản ứng miễn nhiễm chính và đây là những thứ mà nó lơ lửng trong máu, okay? Nhưng mà cái cách này là nó chỉ bao gồm hai cái dưới không? Yes, the acquired immune response only include T cells and B cells only, okay? Maybe include C protein as well, but we don't know. But now, for now, only T cell and B cells, okay? Bây giờ chỉ có T cell, B cell thôi, là cái acquired, okay? In the T cell, we have T helper and cytotoxic T cells. And B cells, okay? Cái B cell này nó giống như là mấy cái nhà máy sản xuất đó, trong quân đội đó, giống như nhà máy sản xuất ra mấy cái antibody thôi. B cells are just like factories in the immune system that produce antibodies. Okay. Cytotoxic T cells are like Tran. Cytotoxic T cells like, you know, inspector Tran that tells infected cell to go and die. T helper cells basically works just like what's it called? CEO. Nhưng giám đốc điều hành nữa. Like CEO, like manager. You know, helps memorizing pathogens, tell B cell to produce antibody, identify advanced pathogens, then help the whole immune system, like a manager. Okay? Mỗi một cái đứa này nó đều có công dụng của riêng nó nha. And all of those things are like soldiers. Tất cả mấy đống này nó là những cái người lính. Okay? Cái này nó lâu rồi. Sorry? Cái này nó lâu. Chính xác. Chứ còn gì đó, bộ máy chính quyền nó gọi là nó nhiều khê, phức tạp hơn, nó lâu hơn. Of course, if you have a system of something that is so advanced like this, it takes some time to act, okay? It takes time. But your soldiers can deal immediately with a threat. Những cái đứa lính trơn này nè, nó phải đương đầu với lại cái nguy cơ ngay tức khắc. Nhưng mà mấy cái này, mấy ông này phải tốn thời gian ký giấy. Now, there's something I have to tell you that is the macrophages. Cái macrophages này sau khi nó bị bể ra do nó cũ quá rồi, nó sẽ hình thành cái gì? Nó sẽ hình thành cái platelets, mấy cái tiểu thể để mà làm đông máu. So basically macrophages can break down and become platelets, which aid blood clotting. Nó giúp cho cái quá trình đông máu là blood clotting. Okay. So now I really have to talk about antibodies now. Giờ phải nói về cái antibody thôi. I have to talk about the antibody now. So about antibodies. Okay, typically an antibody looks like this. Okay. Typically an antibody look like a Y shape. Em hình chữ Y giống như nè.
and there are regions on it. Nó có những cái vùng trên cái antibodies này. But we will learn it in like later years. I think for now you don't have to know exactly the regions now, I think. But you have to understand that antibodies are very specific. You have to understand that antibodies are very specific. Like one antibody can attach to only like one or two types of antigens, okay? It doesn't attach like everything. Cái antibody nó cực kỳ là cụ thể nha, nó không có đại trà đâu, nó chỉ có thể dính với lại một hoặc là cùng lắm hai cái antigen mà thôi. Well, because they are made specifically, tại vì chúng được tạo ra một cách mà rất là cụ thể by the B cells. So they're very specific for the pathogens, okay? So we have the constant region. Nó sẽ có những cái vùng mà nó gọi là constant region. Những cái vùng mà nó gọi là nó giữ y nguyên ở các antibody luôn. Constant region is the same thing in all the antibodies, okay? But we also have the part, the variable region. Chúng ta có những cái vùng mà nó biến thiên. Variable regions are the things that differ between the different antigens. Thì đương nhiên những cái kháng thể khác nhau nó sẽ khác nhau có một cái vùng variable region này thôi. Thì tùy vào cái vùng này nó sẽ đính vào những cái antigen phù hợp. Giống chìa khóa đó, giống ổ khóa chìa khóa đó. It's like depending on like the antibody types and also different antibodies will have different variable regions. But it's like a key and a lock. Okay? So it means that specific antibodies will only attach to very specific appropriate antigens. Okay. Now, so there are 5 types of antibodies. Có 5 loại antibodies. 5 types. There are 5 types of antibody. Có 5 loại antibody khác nhau. It's called immunoglobulins G, or we call them IgG. IgG, IgM, IgE, IG something I remember. GMEA. I think it's D. I'm not so sure. But the most important thing is this one, okay? Cái quan trọng nhất nè. The most important thing about antibodies, you have to know IgG. IgGs can cross the placenta. Dây rốn can cross the placenta into the growing baby. Tức là người mẹ có bầu nha, thì thông qua dây rốn nó có thể người mẹ có thể là truyền cái IgG này cho đứa bé, và thông qua cái chuyện cho con bú sữa mẹ, người mẹ cũng có thể truyền cái IgG này cho đứa bé luôn. Like can cross the placenta into the growing baby and into breast milk. Sữa mẹ, breast milk. To feed
the baby. To feed the baby, okay? Okay, so it means that baby, of course, they need the mother's milk for IgG to help the baby fight against bacteria of the outside world that easier. Nó giúp cho cái đứa bé nó chống lại được những cái con vi khuẩn ở thế giới bên ngoài dễ dàng hơn nếu mà nó bú sữa mẹ. And also because of placenta, the baby is protected already. You know. Now, these two you can find them. Thầy nhớ là IgA là ở mắt á, nước tuyến nó nằm ở cái. Can you find where IgA is? Nước mắt thì phải là nước bọt thì phải. If I remember, it's like tears and. IgA, where can you find? Okay, just use 4G, man. That is really bad these days anyway. IgA tìm được ở đâu? Yeah. Yeah, if I remember these two, one of them is like in the tears, one of them is in the sweat or mucous membrane. Nhớ là có một cái nằm ở cái màng nhầy, một cái nằm ở trên da, nước tuyến mấy cái mồ hôi, còn một cái nó nằm ở nước bọt với lại cái nước mắt. But I don't remember exactly which one is which. Okay, thank you. There you go. Mucosal tissue. Cơ mà nó nằm ở những cái mô mà kiểu giống như là mucus, là mô màng nhầy á. Secretion, IgE, allergy, IgD không biết là chức năng là gì luôn. We don't know what IgD is for. IgG. Okay, I got it, thank you. So basically IgA can be found in secretions of the body's secretion. Tìm thấy những chất dịch mà tiết ra vào cơ thể, like for example tears, nước mắt nè, tears, saliva, nước bọt nè, and sweat, tiếng mồ hôi nè, or you can find nước mũi hay là something, anything that is, you know, secreted by the body. Bất kỳ cái gì mà được tiết ra vào cơ thể đều có cái IgA này hết. IgA plays a role in allergy, đóng vai trò trong cái chuyện mà nó dị ứng. Cho nên bạn nào mà bị dị ứng nhiều là có thể cái này bị kích hoạt nhiều quá. So if who actually get allergy, these IgE actually are activated the most or too much, maybe too much. We don't know what IgD is doing. We don't know exactly what it does. Okay, IgM, it's like five of them. It's like 5 of them. Nó giống như 5 cái nó chụp lại đó. It's like 5 of these IgM is actually 5 units combined together. But I don't think you need to know much. You just need to know IgG, okay? Chỉ cần nhớ cái này là đủ rồi.
cause placenta to the growing baby, breast milk to feed the baby. Và cái IgG này là nó mạnh nhất, nó gọi là có chức năng quan trọng nhất trong cái đống antibody này thôi. IgG is the most important functioning immunoglobulins in all antibodies. So look at this one. In means protein. Globe, trái cầu. Like it has a round shape. Immuno, it means immune system. Những protein có hình cầu đóng vai trò quan trọng trong hệ miễn nhiễm. So it's the protein that has a round shape that is important for the immune system. Okay? Protein có hình cầu đóng vai trò quan trọng trong hệ miễn nhiễm. But exactly, globe, I think it's because of this shape. Okay, anyway, I think that's it about the immune system, okay? We can talk about like, what time is it? Okay, 11:11. You had to be more. Divisible by 11? No, I don't think. Okay. Anyway, let's talk about something else. Sao á? Kháng sinh đó là cái thuốc bên ngoài đem vô, còn kháng thể là cái mà từ cơ thể nó sản xuất ra. Okay? So basically, you're talking about antibiotics, kháng sinh. That is a drug that we make from the lab. Okay? Một cái thuốc làm trong phòng lab, không phải của cơ thể sinh ra nha. Antibody is made from the body. Okay? Kháng thể từ cơ thể sinh ra. Okay? Well, we have antibodies against bacteria and pathogens, but sometimes it's not enough, you know. Đôi khi nó không đủ cho nên mới cần giúp đỡ. Sometimes it's not enough, that's why we need antibiotics. Thì luôn mấy con vi khuẩn nó không có hiền đâu. You know, pathogens, bacteria, viruses, they are not easy to deal with, okay? Không có hiền đâu. Nó luôn tiến hóa. Basically, you know that bacteria is very simple, right? Very simple structure, right? Nó chỉ là prokaryotic cells. Bacteria is prokaryotic cells, so very simple. The nucleus, that's not even a nucleus. Không có hạt nhân luôn mà. So their DNA are very exposed and can easily mutate. Cái DNA của nó có thể nó mutate, nó đột biến rất là dễ dàng luôn, tại vì nó làm cái hạt nhân bảo vệ đó. Và nó còn có một màng thôi. There's only one membrane in prokaryotic cells, no nucleus. So its DNA, RNA are very easily to mutate. What does it mean? Điều đó nghĩa là gì? Bacteria can mutate millions of times faster than eukaryotic cells. Tức là vi khuẩn nó có thể nó đột biến gấp cả triệu lần nhanh hơn so với những tế bào khác. So it means it's very fast for bacteria to develop a way to defeat the immune system. Nó sẽ rất là lẹ luôn á, để mấy con vi khuẩn nó phát triển một cách nào đó để nó đánh bại hệ miễn nhiễm hoặc đánh bại cái thuốc kháng sinh. Well, nó tiến hóa chứ, nó phải tiến hóa, nó thay đổi chức năng theo trở thành gì đó để mà nó sống còn. The bacteria have to evolve, so they have more functions, they have more lớp vỏ bên ngoài, they have more covering, something like that, to survive, you know. It's actually important to talk about HIV virus.
HIV virus. Đây là một cái chủ đề rất là thông dụng luôn trong sách giáo khoa. Human immunodeficiency virus. Human immunodeficiency virus. Virus ở con người gây ra giảm hệ miễn nhiễm. So actually, HIV virus will eventually cause AIDS in human. Bị nhiễm cái HIV thì kiểu gì thì nó cũng từ từ nó sẽ hình thành đến cái giai đoạn gọi là AIDS. It's called acquired immunodeficiency syndrome. Hội chứng suy giảm miễn dịch mắc phải. Hội chứng suy giảm miễn dịch mắc phải. Acquired immunodeficiency syndrome, okay? And that is not a pretty sight, okay? Đến cái giai đoạn đó là coi như nát bét rồi đó. Cơ thể nó đó là cái hệ miễn nhiễm nát bét rồi. Well, actually at AIDS, I think at AIDS most of the acquired immune system already like dead. So your army losses your general, losses the factory, no B cell, no more B cell or T cells. So you have only like foot soldiers, chỉ còn có lính không rồi. Tướng tá chết hết rồi. Do bị là HIV nó tấn công. So the HIV attack what? HIV virus attack the T helper cells. Nó tấn công vào những cái mà T helper cell, giết hết luôn. So no helping, no T helper cells. Your body does not know what to do. Cái hệ miễn nhiễm lúc đó là nó không biết làm gì luôn á. So without T helper cells, no antibody production. Because why? Your B cell doesn't know what to do. Cái bà B đâu biết làm gì đâu có lãnh đạo để chỉ đi đâu. Nó không biết làm gì hết. Tức là nó sẽ dẫn đến không có sản xuất ra antibody kháng thể nữa. Your innate immune responses will find it very hard and tough to fight the enemies, common enemies. Cái hệ miễn nhiễm mà innate nó cũng sẽ thấy rất là khó để có thể đánh đuổi được bất kỳ cái gì cả. Tại vì nó không biết đánh ở đâu, đánh bao nhiêu, không biết là coordinate, giống như kiểu mà hợp tác như thế nào, đánh kiểu gì. Cho nên là mấy cái bệnh thông thường cũng chết. So basically, your innate immune response also find it very hard to fight common invaders that can easily be dealt with in a normal situation, but now it's harder to deal with them. So a person can die because of very easy infections. You know, có thể chết vì những cái bệnh cơ hội mà rất là dễ được có thể chữa trị được luôn á, mà nó lại chết. Attack the T helper cells, leaving the body helpless. Leaving the body helpless against invaders. And of course, the body will what? The body will die. Will die of opportunistic infection. Mà bây giờ có thuốc rồi, yên tâm. Đã có thuốc điều trị HIV rồi. Cơ thể sẽ chết bởi những cái gọi là cái nhiễm khuẩn mà bệnh cơ hội, opportunistic infection, bệnh cơ hội. Like for example, pneumonia, bệnh viêm phổi, pneumonia,
pneumonia, nhiễm khuẩn đường ruột hay là bất kỳ cái nhiễm khuẩn nào, like other kind of infection like pneumonia, ung thư Kaposi, rồi nhiễm nấm cũng chết nữa, like you can die because of fungal infection. Nhiễm nấm, fungal infections and other things, okay? Cái gì cũng thể chết được, tại bây giờ hay bị nhiễm nát bét rồi. The immune system is now dead totally, so the body is just like. However, there are drugs against HIV these days, so it's no longer a big problem, okay? Có thuốc rồi, bây giờ không sợ. Nhưng mà cái vấn đề là những người nghèo là không đủ tiền mua thuốc. Like poor people, they don't have enough money for treatment of AIDS, so that's why. And also, people are afraid to come to the doctor. They only come to the doctor when the situation is very bad already. Thường con người ta rất là sợ đi bác sĩ, ta ngại, và thường á, là cái chuyện á, đến lúc mà nó tệ lắm rồi ta đi bác sĩ. Okay, so well, there has been a lot of theory to where HIV comes from. Some people they say that it might come from a lab. So it means it's a biological weapon. Một số người nói rằng là HIV nó là một cái vũ khí sinh học được tạo ra từ cái phòng lab. But it's only a conspiracy theory. Nó chỉ là một cái thuyết âm mưu mà thôi. Conspiracy theory. Well, until now, we have not been able to prove where it comes from. But it started to appear about 1981. Từ năm 1981 nó bắt đầu xuất hiện bệnh nhân đầu tiên. Well, there has been a lot of theory that say maybe it comes from the monkey. It's a virus that mutate from a monkey and infect human. Tức là nói là có thể do là một cái con virus mà nó từ của loài khỉ, nhưng mà nó lại tiến hóa, nó mutate làm sao mà nó quấn vào người chẳng hạn. But we don't know exactly, okay? But why it's so clever, we don't know. Tại sao nó lại thông minh như vậy, nó quánh như đúng ghê luôn á. Nó quánh như đúng cái gọi là quánh như đúng cái đầu não luôn. They fight, they attack the brain of the immune system, the T helper cell. Why so clever? We don't know. COVID, a lot of people they think that it's a bioweapon. Một số người, rất nhiều người đã tin nó là vũ khí sinh học nha, biological weapon. Well, but we have not been able to prove yet. Vẫn chưa có thể nào chứng minh được. Okay. Anyway, so let's talk about the structure of the virus. Okay. It is a retrovirus. Retrovirus. Retro means the opposite, ngược lại. Retro là ngược lại. Retro genes là cùng gene mặt ngược. Retro means like going backward, đi ngược lại. Đi ngược lại. So basically, a retrovirus means it has RNA, okay? Not DNA. Nó thay vì có DNA trong hạt nhân, trong cái phần chính của nó lại có RNA. And just a moment, I need to drink more. Sorry.
Alright. So, it has RNA and not DNA, okay? So, the virus itself has a structure that looks somewhat like this. Okay. Inside you can find the genetic material. Bên trong mình thấy cái vật chất di truyền genetic material của nó. So inside you can find the genetic material which is RNA. This is called viral RNA. RNA của con virus. The RNA of the virus. Outside you have a protein capsid. Lớp vỏ protein. There's a protein capsid outside. Protein capsid, what does it do? Helps the virus evade the immune system. Nó giúp cho cái con virus này nó né tránh cái hệ miễn nhiễm. They help the virus evade the immune system. Why? Because the body might understand this one is just a piece of protein. Cơ thể sẽ hiểu đây là chắc chỉ là một cục protein thôi nhỉ. And the body would not be able to recognize this one as a virus or something not belong to the body, okay? Okay. So now, once it's injected, so basically, as a virus, it has to infect cells in order to reproduce. So, as a virus, như một con virus thì sao? Nó bắt buộc nó phải nhiễm vào một cái tế bào. It must infect a cell in order to reproduce. Để mà nó sinh sản được, nó phải bắt buộc là nó phải tấn công, nó phải infect vào một cái tế bào để mà nó có thể sinh sản được. Then it dies. Và sau đó nó chết. Then it dies. Nó giống như nó mượn cái bộ máy của cái tế bào chủ để mà nó sản sinh một đống thứ, chứ bản thân nó làm gì có gì đâu, nó không hề có cái gì đó để mà nó có thể giúp bản thân nó sinh trưởng, sinh sản. Basically, a virus is not a living thing, okay? A virus is not a living thing. Nó không phải một thể sống nha, nó không phải một cái gì đó sống. It does not have nucleus. It does not have a rough ER, ribosome, mitochondria, whatever. Well, it's much smaller than a bacteria, and it is dependent on the host cell to make new viruses. Nó phụ thuộc vào những cái tế bào bình thường, nó phải tấn công với tế bình thường, nó mượn cái bộ máy tế bình thường thì nó mới có thể sinh sản được. Chứ bản thân nó ở trong môi trường bình thường nó sẽ chết trong một vài tiếng đồng hồ. Sorry? What do you mean? Là sao? Ý là sao? Sao y chang được? No, bacteria is not the same, you know. You can check that out. So many things. Oh, oops. Yes, we learned virus before, yeah?
It's the same, it's a virus, yes. Then it dies. Okay, now, why is called a retrovirus? So when it infects a whole cell, what does it do? When it infects the whole cells, the viral RNA are injected. So the viral RNA will become complementary DNA. Complementary DNA by the whole cell. Nó mượn cái bộ máy tế bào chủ nha. It borrows the mechanism of the whole cell to make complementary DNA, and then transcription, and then translation, you know. Sau đó là sao mã với dịch mã nè, and then like thousands of other viruses are released to the environment, you know. Nó mượn. You learned this one before, of course. What time is it? Okay, I think it's good enough because virus HIV is the most important thing in the immune system that we have to talk about now. Well, I did talk about sometimes the immune system attack the body itself because, you know, there's a mistake sometimes, but those are diseases, okay? Nó gọi là autoimmune disease, bệnh miễn nhiễm. Autoimmune disease means like the body attack itself. Ok, vô số bệnh. Ví dụ một số người bị dị ứng nghiêm trọng chẳng hạn. Some people they have a severe allergy. So some people they have diabetes type 1, tiểu đường tuyết 1. Khi mà cái tế bào miễn nhiễm nó tấn công vào cái đảo tụy beta, giết chết luôn đảo tụy beta. Nó sản sinh ra không có một chút xíu insulin nào cơ thể, thì bắt buộc là người đó phải phụ thuộc insulin đến cuối đời. So we talk about sometimes, okay, if the immune system attack the body itself, it's bad, okay? For example, if it attack pancreas beta cell, then that cell is dead. No insulin production. The body, the patients will have type 1 diabetes and has to be dependent on insulin for the rest of their life. It's not something fancy, okay? Because right now, we haven't found a way to cure these diseases yet. Autoimmune diseases, we haven't been able to cure it. Mấy bạn mà bị bệnh tự nhiễm, cái gọi là bệnh hệ miễn nhiễm nó tự tấn công cơ thể á, thì bây giờ chưa có thuốc nha. Hơi bị khổ đấy. Actually they don't live a very easy life. Okay. Now talk about okay. Just a little bit about reproductive system, shall we? Hệ sinh sản con người. Well, reproductive system. Not much to talk about actually. So for female, we have breast, ngực. Hai cái vú để làm gì? Để sản sinh ra sữa nuôi con. We have breast to produce milk.
to feed the baby, of course. For we have ovary, 2 ovaries to produce eggs, and estrogen để sản sinh estrogen và sản sinh lọc trứng. And then we have uterus to help the growing fetus. Và cái tử cung để làm gì? Nó giữ cái phôi thai đang phát triển ở trong đó. They help uterus to help the growing fetus in there, okay? To help the growing fetus. Besides, reproductive system also include the vagina as well. And the growing fetus, we have vagina. As well. Vagina is where the baby comes out. Of the uterus through. Cái âm đạo là nơi mà cái chỗ mà đứa bé nó chui ra từ đó thôi. Nơi mà chui ra từ cái tử cung thì chui ra từ đó thôi. Don't tell like children this one because they will be like no. Because children will not believe this, okay? Because most parents in Vietnam is like, oh, you are coming out from my armpit. You know? Cha mẹ Việt Nam thường nói rằng con đến từ đâu? Dạ con đến từ bãi rác. Con đến từ đất. That's funny. Anyway, actually it's a vagina, okay? When a baby comes out of uterus through, okay? Not the armpit. Okay. Now, also, let's say for male, we have what? For male, we have testis. So nhiều nha, this is a plural form of testis. So we have testis to produce sperm, để sản sinh ra cái tinh trùng, to produce sperms and testosterone. Testosterone. And the penis helps to deliver the ejaculate. Nó gọi là dịch tinh dịch. Help to deliver and ejaculate into the vagina. Into the vagina of female, okay? Và có tinh hoàn và có cái dương vật để giúp mà đưa những cái tinh dịch vào trong cái vùng vagina của nữ, okay? To deliver the ejaculate into the vagina of the female. Then, of course, the sperm inside the ejaculate. Cái tinh dịch này nó chứa cái gì? Nó chứa sperm, nó chứa cái tinh trùng. Of course, the sperm will have to swim its way up the uterus. The sperms have to swim
its own way upward. The uterus. Thì cái sperm á, nó làm nhiệm vụ gì? nó buộc phải đi ngược lên lại cái tử cung như vòng mấy ngày á. They have to swim its own way upward the uterus and find an egg to fertilize, và kiếm một cái trứng để mà thụ tinh nó. Okay, and find an egg to fertilize. Và cái sự fertilization này nó không hề diễn ra dễ dàng nha. Fertilization doesn't happen easily because we have millions of sperm but only one egg available. Hàng triệu tinh trùng nhưng mà chỉ có một cái trứng nó sẵn sàng thôi. So basically find an egg to fertilize. Once fertilization happens, the egg will no longer accept any more sperm. Một khi mà đã thụ tinh xong rồi, cái trứng nó sẽ không thể nào mà nó chấp nhận thêm một cái tinh trùng nào hết nha, để nó trừ cái trường hợp sinh quái thai. So basically you don't wanna give birth to like a monster or something. So that's why one egg, one sperm. Okay. So once the sperm has found its way into the egg will close itself. Nó sẽ có một cái phản ứng, nó đóng cái egg nó lại, nó không cho sperm nào vô nữa. Well, sinh đôi là thực sự cũng chỉ từ một trứng một tinh trùng thôi, nhưng mà một lý do nào đó cái hợp tử nó sẽ phát triển thành hai đứa bé. So basically you're talking about twins, right? So twins are also caused by one egg, one sperm, like normal, but by some reason we don't know, the zygote hợp tử. So basically sperm plus egg, we gonna create something called zygote, hợp tử. The zygote, by some reason, the zygote split into like two growing fetus or two growing baby. By some reason we don't know exactly, không biết được. Đến bây giờ khoa học vẫn chưa biết được tại sao một số người lại sinh ba, sinh đôi, sinh bốn. We don't know exactly when, why. Khi con người ta chưa tìm lý do, con người ta sẽ đổ là do tại số. When we don't know exactly the reason, we will say like, it's karma, tại số karma đấy. But I don't believe it. So sperm plus egg is basically produces zygote, okay? The zygote itself will develop into fetus, phôi thai. Tạo cái phôi thai. The zygote will develop the fetus, and then the fetus will go and implant itself into the uterus. Cái phôi này nó sẽ tìm cách nào đó mà nó đậu lại, nó đính vào trong cái thành của cái tử cung. Will go and implant itself into the uterus,
and you have a growing baby. You have a growing baby. And after 9 months, the baby is delivered. After about 9 months, of course, we have delivery. Đó là cái lúc mà đẻ con á, we call delivery, or we call labor. Cái lúc mà lâm bồn á, hay còn gọi là lúc mà đẻ con gọi là labor hoặc là delivery, okay? So, basically that's what happened. There's not much to talk about reproductive system actually. Because most of the thing has been taught in the endocrine system already. Khi mình nói về cái hệ mà nội tiết á, mình đã nói về nhiều cái hormone lắm rồi, cho nên là phần đông nó nằm cho nó hết đâu á. Like most of the thing happens there already in endocrine when we talk about it. Okay, so I think that's all. I think that's all you need to know about it. There's not much, really. What time is it? Oh, it's 50 already. You have any question? Okay, right. So we can talk about problems when we reproduce. Okay, có những cái vấn đề lúc sinh sản. So basically, problem with the reproductive system. So basically, the female has many eggs in her ovary since birth. Okay, từ lúc mà ra đời, chào đời thì cái đứa bé gái đã có sẵn nhiều cái trứng ở trong cái buồng trứng sẵn luôn rồi, nhưng mà nó bất hoạt nha. Basically, these eggs are already there in the ovary since birth, but they are inactive. Okay, nó không có hoạt động, they're inactive. Nó chỉ bị kích hoạt khi mà nó có dậy thì mà thôi. So upon puberty, so my pen start to upon puberty, khi mà có dậy thì, upon puberty, they are activated. And the young girl, và cô bé trẻ này, and a young girl starts to ovulate. Cái câu hơi bị dài, sorry, it's a bit long sentence. Start to ovulate, rụng trứng. They start to ovulate once every month, một trái một tháng nha. Once every month, tức là cỡ khoảng 12 tuổi bắt đầu, like about 12 years old, 11 years old, start to ovulate once every month until she reaches, cho đến khi mà cô đạt được đến cái until she reaches menopause. Menopause là gì? So menopause là mãn kinh. Until she reach menopause, that's when she can no longer have baby. Okay, đó là lúc mà cỡ mãn kinh khoảng 45-50 á, lúc đó không có bầu được nữa. Không có bầu được nữa mà là lúc đó không còn trứng nữa, nó sẽ muốn có con thì phải thụ tinh nhân tạo. So until she reaches menopause,
menopause happens. So until she reaches menopause happens. And no more ovulation. The woman the woman does not have the egg the woman does not have egg anymore to fertilize để mà có thể tự tinh được. So it means that she can no longer have baby. But of course, you can go to the hospital and have IV fertilization, in vitro fertilization, hay thuộc tinh cho ống nghiệm. But this is what happens, okay? No more ovulation, no one does have eggs anymore to fertilize. But the good thing is, she will not have her period anymore. Lúc mà menopause là mãn kinh là không còn period nữa. There's no period anymore. So, but the problem is, she will start to have estrogens go down, and that's when her health becomes going down as well. Đối với nữ, estrogen cực kỳ cần thiết nha. So for women, estrogen is extremely necessary, extremely vital. It's good for good health, but it's also very good for their appearance. Nó không chỉ cho đẹp thôi, nó còn cho cái sức khỏe của họ nữa. Rất quan trọng luôn. So, however, for male, what about male? For male, they only start to produce million of sperms they only start to produce millions of sperm since puberty. They only start to produce millions of sperm since puberty, okay? And then what happens? However, males can have baby all the way until they die, until their own age. Tuy nhiên là nam có thể có con đến lúc mình già, sắp chết cũng có thể có con được nữa. Nhưng mà đương nhiên là từ khoảng 40 trở về sau, hoặc là càng về sau thì là cái chất lượng tinh trùng và trứng nó càng ngày càng giảm xuống, và nguy cơ bị quái thai nó càng ngày càng tăng lên. So basically we were talking about the simple fact that the quality of sperms and eggs depends on the age, okay? Depends on the age, nutrition và dinh dưỡng đó nha. The age, nutrition, health, sức khỏe của đối tượng đó. The health. However, male and female or female and male
more than 30 years old, start to experience a decrease in quality, of sperm and eggs. The older you get, so basically the older they are, the more the chance for birth defect. Sinh con bị dị tật ấy. And of course, birth defect is something that nobody wants, and it causes like a massive problem. It causes a massive problem for the family because they have to take care of that person, and that person cannot succeed in life. They will be a burden for the society. Cái người đó sẽ thành một cái gánh nặng xã hội rất là lớn luôn. It's a huge problem for the family. So it is advisable for people to have a baby early, or they should preserve their sperms and eggs in the sperm and eggs bank. Nên trữ trứng và tinh trùng trong cái ngân hàng tinh trùng và trứng. So, okay. Is there any question? So we were talking about in vitro fertilization. Okay, nó gọi là thụ tinh ống nghiệm á. In vitro fertilization, IV fertilizations. So basically in the lab, we take the egg of like a donor, một cái người donor, một cái người mà họ hiến trứng hoặc tinh trùng. Like there's an egg from a donor or a sperm from a donor, okay? And you take that egg and that sperm, you try to make them fertilize in the test tube. Trong ống nghiệm mình giúp cho làm sao cho nó thụ tinh được. And then you have what? You have a zygote, okay? And then you try to inject that zygote into the uterus of the woman. That woman can be the woman who wants to have baby, or a surrogate mother. Tức là cái người mẹ được thuê để đẻ thuê đó. A surrogate mother, or the woman that want to have baby. Okay. Of course, the chance for success it's quite low. Okay. Cho thành công không có nhiều đâu, cho nên nhiều người phải đi cái chục lần mới có thể có con được. Like some people they have to go like 10 times, 20 times in order to make it successful. Okay. However, if the fetus implant itself into the uterus successfully, it will develop into a baby. But there's also a lot of problems. Sorry? Yes, sometimes if you inject something strange to the body, you're right. The immune system can resist. They will try to fight that, yeah? And then kill that baby. Yes. So it's not easy. We have to inject drugs to suppress the immune system, để mà làm cho nó suppress, nó bị chặn lại, nó bị ghim lại để cho hệ miễn nhiễm đừng có tấn công. Suppress the immune system so the immune system does not attack
the zygote that you just inject into the mother. Okay. Now, but that is only one problem. What will happen during pregnancy? Trong quá trình mang bầu nó cũng có thể có nhiều chuyện nha. Có thể là sảy thai. There could be abortion. Okay. Abortion can happen during pregnancy because of many reasons. Có thể là do tại người phụ nữ lớn tuổi quá, cái cơ thể nó lại nó bất thình lình một lý do nào đó nó lại không có giữ cho cái đứa bé sống được. Ví dụ như là progesterone tự nhiên nó đột ngột nó giảm xuống một lý do nào đó, mất cân bằng nội tiết tố hạn, thì là cái sảy thai ngay tức khắc. So basically we're talking about like during pregnancy a lot of things can happen. What would happen if the woman experience stress? Chị deadline chẳng hạn. Running deadline for example. Okay. Like their progesterone level can go down, and that is very bad for pregnancy. It can cause abortion, and the baby just. Có nhiều người mà phôi thai nó chết lưu trong bụng mấy tháng mới có thể phát hiện được và có thể lấy ra. Anyway, I was talking about like abortion can happen, and sometimes the baby dies inside of the mother. It's not pretty, okay? Anyway, I think that's it for today. I think next times we can. I think on Tuesday we can do chemistry, and on Thursday we can do IMAT Biology, like we can solve questions, okay? Wait, today is Tuesday, right? Oh yeah, sorry. So Thursday we can do IMAT question biology, okay? Thứ năm làm IMAT mấy câu trong sách nha, mà biology nha. Okay. Okay, that's the end of my videos. Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads, okay? You can also press follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này bạn bè các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và nút cái chuông kế bên cạnh để đăng ký kênh đó, để mà các bạn sẽ được thông báo về những video mới nha. Các bạn cũng có thể nhấn vào nút theo dõi Facebook mình, nhưng nhớ đừng kết bạn Facebook mình nha. Thank you and see you. Bye.